Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi bị quốc sư dí bằng được phải xông ra tiền tuyến với ông thì Tần Mục hết cách, chỉ có thể nghe theo. Mặc dù vậy, hắn vẫn có toan tính riêng cho mình. Đầu tiên, trong lúc hỗn loạn, Mục Tặc đã lẻn ra ngoài, phi thẳng đến một tụ điểm giải trí đỏ đen ở Việt Thành, rồi ra lệnh cho 360 đường mang cờ truyền tống đến gấp. Đúng lúc này, thành nữ Tư Vân Hương xuất hiện cảm mũi. Nàng cho rằng nếu để Thiên Ma giáo dính líu đến triều đình thì sẽ bị giang hồ tẩy chay và cô lập ngay. Nhưng Tần Mục đâu phải dạm vừa, hắn quay lại tung skill tổng tài bá đạo, thanh âm tự tin vang lên nói: "Thánh nữ, ở đây ta mới là giáo chủ." Sau đó là màn tranh luận cực căng, chị đẹp Tư Vân Hương đấu võ mồm không lại, còn dọa khéo hắn là coi chừng đang xuất sớm như giáo chủ đời trước. Đáp lại, Tần Mục tự tin tuyên bố bản thân không sợ, bởi vì ta là bá thể duy nhất thế gian. Cái khí thế này làm Tư Vân Hương rén ngang, nàng đành phải nghe lời. Vậy là lệnh được ban ra, 360 đường chủ và 2 hộ pháp sứ lập tức lên đồ đến điểm hẹn. Khi hội họp với quốc sư, cả đoàn bắt đầu chuyến vượt qua các huyện, nhưng đi đến đâu là thấy có biến đến đó. Ở huyện Hồng thì lác đác chục thanh niên trùm kín mít như ninja bất ngờ xuất hiện bám đuôi. Qua huyện Thanh Hà thì lên tới 50-60 mạng, đến thành Vụ Ẩn thì cả trăm người lạ mặt công khai đi theo. Mấy thanh niên tấm chiếu mới như Thẩm Vạn Vân, Việt Thanh Hồng thì sợ xanh mặt, còn quốc sư vẫn giữ thái độ tâm bất biến giữa dòng đời vạn biến. Đỉnh điểm là màn ảo ma Canada ở cổng thành Vụ Ẩn. Tần Mục với quốc sư vào tròi trà ngồi chill, đám bạn Thẩm Vạn Vân định chạy theo thì gặp hiện tượng lạ. Bọn họ chạy hết tốc lực mà vẫn dậm chân tại chỗ. Trò trà ngay trước mắt mà ra tận chân trời. Đợi quốc sư và Tần Mục uống xong, đám người bí ẩn kia mới lẳng lặng vào ngồi. Họ tuyệt nhiên vẫn không nói năng gì. Lúc này, Tư Vân Hương mới ghé tai Tần Mục hỏi nhỏ: "Thánh giáo chủ đã hút kèo xong chưa?" Tần Mục gật đầu xác nhận thì nàng mới yên tâm thở phào nhẹ nhõm. Không lâu sau, cả đoàn đặt chân đến thành Đại Tương. Tại đây, quân triều đình bắt đầu xô diễn sức mạnh khủng. Nào là lực sĩ giáp vàng to như người khổng lồ đẩy xe thang cao chọc trời, kỵ binh bay cưỡi chim khủng thả cơn mưa kim loại xuống đất. Trên trời thì hàng trăm chiến hạm chở cả vạn quân, nhìn thôi đã thấy áp lực. Quốc sư dẫn team đi vào thành, cảnh tượng bên trong khá rùng rợn. Nhà cửa tan hoang, không một bóng dân thường, thay vào đó là hơn ngàn cao thủ đứng xếp hàng làm cảnh vệ. Giữa thành, phủ thành chủ biến mất, thay vào đó là nguyên một ngọn núi to đùng được bê về đặt giữa nhà, đỉnh núi bị gọt phẳng đi làm sàn đấu. Leo lên đỉnh núi, team Tần Mục gặp ngay giảm boss phe đối lập đang đứng trên mấy cái hư ảnh thần ma to vật vã. Quốc sư Duyên Kham bắt đầu màn điểm danh từng người một của phe phản diện. Đầu tiên là Cừu Điệp Y của Ly Tình Cung, tiếp đến là Tam Kỳ Bảo gồm Sa, Ngọc, Lê Bảo Chủ, chuyên dùng độc vào trùng. Bên cạnh là Đạo Thuyền chân nhân, Xanh Y từng được quốc sư kính trọng nay cũng làm phản. Kế đến là Mã Liên Sơn, thượng thư lệnh của triều đình, không thể thiếu sự góp mặt của các chủ nhân môn phái khác và các cựu vương của những nước đã bị diệt vong. Đặc biệt, lần phản loạn này có cả 3 lão quái vật từ thời đại trước là Lý Tán Nhân, Điền Chân Quân và Cùng Phu Tử. Bộ 3 lão quái vật này là những người đã sống 700-800 năm mà vẫn ham hố tham chiến, thật là khiến quốc sư vô cùng bất ngờ. Cuối cùng, người đàn ông đeo mặt nạ đồng xanh có con mắt thứ 3 giữa trán bước ra, đại diện cho phe phản loạn tuyên bố ý định tiêu diệt quốc sư. Hắn còn flex cái lồng Thiên La Vong Cấm đã khóa chặt khu vực, biến chỗ này thành đấu trường nội bất xuất ngoại bất nhập. Giữa lúc không khí căng như dây đàn, phe đối lập đang hí hửng chuẩn bị úp sọt quốc sư thì biến căng xảy ra. Một dải cờ dài mấy chục dặm bất ngờ xuất hiện che kín bầu trời. Thanh niên mặt nạ đồng còn đang ngơ ngác thì 360 đường chủ của Tần Mục nãy giờ đang đứng rải rác khắp thành đồng loạt giơ cờ lên. Bùm, chỉ trong một cái chớp mắt, phép thuật dịch chuyển tức thời kích hoạt. Toàn bộ đại quân Duyên Khang đang ở ngoài thành được truyền tống thẳng vào ngay trong lòng địch. Cục diện đảo chiều cực nhanh, quân triều đình xuất hiện bất ngờ và bắt đầu tác động vật lý. Chiến hạm xả lửa biến quân địch trên tường thành thành BBQ, lực sĩ giáp vàng ủi sập tường, nghiền nát mọi chướng ngại vật, kỵ binh bay bổ nhào xuống, xử lý nhanh gọn các nữ đệ tử Ly Tình Cung và đám sâu bọ của Tam Kỳ Bảo. Đám phản quân tuy mạnh nhưng rời rạc, gặp quân đội chính quy có tổ chức thì tan vỡ đội hình ngay. Mấy ông giáo chủ trên đỉnh núi sắp tận óc khi thấy đệ tử hẹo sạch sẽ trong một nốt nhạc. Chứng kiến một màn này, Lê Tình Cung chủ Cừu Điệp Y thất thần thốt lên: "Khi nào thì Thiên Ma giáo nương nhờ triều đình rồi hả?" Ngay khoảnh khắc tâm nàng loạn, quốc sư Duyên Khang ra tay, một chỉ điểm tới, kiếm quang áp sát cổ họng Cừu Điệp Y. Biết là châu bò đánh nhau rồi muỗi dễ vạ lây, Tần Mục lập tức cho rút quân, cờ của Thiên Ma giáo lại hiện lên, bọc lấy nhóm Tần Mục và đồng bạn thoát ly an toàn. Đồng thời, đội quân Thiên Ma giáo dùng trận pháp bê luôn cả cái ngọn núi nơi quốc sư đang solo với đám phản quân, vứt ra vùng hoang vu cách đó 10 dặm để tránh làm hỏng tòa thành này. Lát sau, nhóm Tần Mục được đưa đến một đỉnh núi an toàn. Tại đây, hàng trăm quái nhân cởi bỏ đấu bổng, lộ diện là các đường chủ của Thiên Ma giáo. Trong đó có cả những gương mặt quen thuộc là lão sư tại Thái học viện như đường chủ Kiếm Đường và Trận Đường. Họ đồng loạt quỳ xuống hành lễ cung kính nói: "Thuộc hạ thăm kiến giáo chủ thánh sư, thăm kiến thánh nữ." Lúc này Thẩm Vạn Vân, Việt Thanh Hồng và Hòa thượng Vân Khuyết mới táo hỏa tam tinh. Thằng bạn cùng lớp bấy lâu nay lại là trùng cuối khét tiếng. Hòa thượng Vân Khuyết sợ đến mức ướt cả quần, không ngừng van xin tha mạng. Tần Mục chỉ cười nhẹ, hắn trấn an mọi người rằng sẽ không bịt đầu mối nếu tất cả chịu giữ bí mật và gia nhập Thiên Thánh giáo.
Cứ thế, đám Thẩm Vạn Vân không còn sự lựa chọn nào khác, đành phải nhập hội và ở dưới trướng của Tần Mục. Xử lý nội vụ xong xuôi, Tần Mục đứng lên đỉnh núi, quan sát trận chiến kinh thiên động địa ở xa, nơi ngọn núi đang bị san phẳng bởi sức mạnh của quốc sư Duyên Khang. Hắn giải thích cho Việt Thanh Hùng hiểu rằng Thiên Ma giáo ta đã hoàn thành nhiệm vụ tạo ra thời cơ để quốc sư phản công. Theo các đạo hữu thì kèo này quốc sư Duyên Khang có cân hết được đám boss trên núi hay không? Muốn biết kết quả thì đăng ký ngay kênh YouTube Review 5 phút để không bỏ lỡ diễn biến tập sau nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.